Nếu bạn từng cầm một tấm bản đồ Việt Nam, bạn sẽ thấy giải đất hình chữ S như một bức tranh rực rỡ. Nơi 63 tỉnh thành như những mảnh ghép, tất cả đều tạo ra một Việt Nam xinh tươi. Từ những đỉnh núi mờ sương ở phía Bắc, những đồng bằng ở châu thổ sông Hồng, những giải đất ven biển ở miền Trung hay đến mũi Cà Mau nơi sóng biển vỗ về. Mỗi vùng đất mang một hơi thở, một linh hồn. Nhưng vào năm 2025, bản đồ ấy đang được vẽ lại. Số tỉnh thành sẽ giảm từ 63 xuống còn 34, với cụ thể là 28 tỉnh và 6 thành phố trực thuộc Trung ương, cùng hàng nghìn xã được gộp lại, tức là giảm đi khoảng 60 cho đến 70%. Đây không chỉ là một phép tính hành chính khô khan, nó là một chuyến đi, nơi những dòng sông, ngọn núi, những con người vẫn hòa quyện để tạo ra một Việt Nam mới, mạnh mẽ hơn, gần gũi hơn. Tại sao một số tỉnh phải sáp nhập? Tại sao một số được giữ nguyên? Và quan trọng nhất, những thay đổi này mang lại điều gì cho đất nước? Để dễ hiểu hơn, có lẽ chúng ta cần phải đi vào một vài ví dụ cụ thể. Ví dụ như Bắc Kạn, một vùng đất nhỏ bé ở phía Bắc, là nơi khởi đầu của câu chuyện này. Với dân số chỉ hơn 300.000 người, tỉnh này có thể ví như một ngôi làng lớn nép bên hồ Ba Bể, nơi mặt nước xanh ngắt phản chiếu những cánh rừng nguyên sinh và tiếng khèn của người Tây. Bắc Kạn có diện tích chưa đầy 5.000 km². Vùng đất này cũng đầy thách thức, dân số ít, nguồn lực kinh tế hạn chế, khiến Bắc Kạn khó vươn mình trong thời gian này. Những vùng đất kiểu như Bắc Kạn là những ví dụ rất điển hình. Dù giàu văn hóa và lịch sử, lại phải đối mặt với một bài toán chung, quy mô nhỏ bé khiến chúng khó phát triển bền vững. Nhìn rộng ra bản đồ, những tỉnh như Hậu Giang với dân số chưa đầy 800.000 người và diện tích chưa đến 2.000 km², hay như Ninh Thuận ở miền Trung với cát trắng hòa với biển xanh cũng rơi vào tình cảnh tương tự. Theo các tiêu chí được đặt ra từ năm 2016, một tỉnh miền núi cần ít nhất là 900.000 dân và 8.000 km², trong khi tỉnh Đồng bằng phải có 1,4 triệu dân và 5.000 km². Những con số này không chỉ là thước đo hành chính, chúng phản ánh khả năng của một vùng đất, của một tỉnh để xây dựng cơ sở hạ tầng, thu hút đầu tư và mang lại cuộc sống tốt hơn cho người dân. Bắc Kạn, Hậu Giang, Ninh Thuận khi đứng một mình, giống như những con thuyền nhỏ trên dòng sông lớn, khó chống chọi với sóng gió của nền kinh tế hiện đại. Cứ thử nghĩ mà xem, Mỹ chỉ cần thay đổi một chút, Trung Quốc thay đổi một chút, chúng ta đã vất vả như thế nào rồi. Sáp nhập vì thế trở thành một cách để ghép những mảnh ghép nhỏ lại với nhau, tạo ra một bức tranh lớn hơn, đủ sức để đương đầu với những thách thức. Hay như gần Hà Nội thôi, hãy nghĩ về Bắc Ninh, tỉnh nhỏ nhất của Việt Nam, với diện tích thì chưa đầy 900 km², nhưng lại là một ngôi sao sáng về công nghiệp. Những khu công nghiệp Samsung, những nhà máy hiện đại mọc lên giữa vùng đồng bằng sông Hồng trù phú, đã biến Bắc Ninh trở thành một điểm đến của những nhà đầu tư quốc tế. Nhưng tỉnh này lại quá nhỏ, đó là một giới hạn địa lý không thể thay đổi được nếu không sáp nhập. Bắc Ninh khó mở rộng thêm các khu đô thị hay các khu công nghiệp mới khi đất đai ngày càng khan hiếm. Cũng không xa, đó là Hải Dương, diện tích chưa đầy 2.000 km², với những cánh đồng lúa xen lẫn những làng nghề. Hưng Yên, diện tích cũng chưa đầy 1.000 km², nổi tiếng với nhãn lồng, cũng đối mặt với một bài toán tương tự. Nếu những vùng đất này hợp lại cùng với một số tỉnh lân cận, một tỉnh mới sẽ ra đời. Đó sẽ là một vùng đất đủ lớn để xây những con đường cao tốc, những cây cầu hiện đại, những đô thị thông minh, những khu công nghiệp, nơi người dân không chỉ làm việc trong nhà máy mà còn sống trong những khu phố xanh và tiện nghi. Sáp nhập không chỉ là chuyện của những tỉnh nhỏ. Ở miền Trung, Quảng Trị, Quảng Bình, hai vùng đất thuộc tỉnh Bình Trị Thiên khi xưa có thể trở lại chung một mái nhà. Quảng Trị với thành cổ kiên cường, Quảng Bình với động phong nha huyền bí, khi mà hợp vào nhau sẽ tạo ra một tỉnh mới mạnh mẽ hơn, đủ sức bảo tồn di sản và phát triển du lịch. Tương tự những tỉnh như là Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu, những vùng đất chia sẻ những con sông, kênh rạch và cánh đồng lúa có thể hợp nhất với những tỉnh xung quanh, nơi nuôi tôm công nghệ cao, cảng biển hiện đại và những khu chợ nổi sầm uất. Sáp nhập vì thế là cách để những vùng đất tương đồng về địa lý, văn hóa và kinh tế cùng nhau viết nên một câu chuyện mới, lớn hơn và rực rỡ hơn. Nhưng không phải mọi vùng đất đều cần thay đổi. Có những mảnh ghép trên bản đồ Việt Nam như những ngọn núi đứng vững và không thể xê dịch. Hà Nội, trái tim của cả nước, với dân số hơn 8 triệu dân, thậm chí còn nhiều hơn nếu tính cả số dân vãng lai, và diện tích hơn 3.300 km², là nơi sông Hồng chảy qua, mang theo lịch sử ngàn năm của Thăng Long. Những con phố cổ, hồ Gươm, những tòa nhà cao tầng không chỉ là biểu tượng mà còn là một phần của Hà Nội. Thành phố Hồ Chí Minh với dân số có lẽ lên hơn khoảng 10 triệu người và diện tích hơn 2.000 km², là đầu tàu kinh tế phía Nam và của cả nước, nơi những con tàu chở hàng hóa ra biển lớn, nơi những ánh đèn không bao giờ tắt. Hai thành phố này không chỉ đáp ứng mọi tiêu chí về dân số và diện tích mà còn mang trọng trách dẫn dắt cả đất nước, từ chính trị, kinh tế đến văn hóa. Sáp nhập chúng vào bất kỳ nơi nào
cũng giống như làm mờ đi ánh sáng của những ngôi sao sáng nhất trên bầu trời Việt Nam. Hay nhìn xa hơn về phía Bắc, Điện Biên hiện lên như một trang sử hào hùng với diện tích hơn 9.000 km² và khoảng 600.000 dân. Đây là nơi chiến thắng Điện Biên Phủ năm 1954 vẫn vang vọng qua cánh đồng Mường Thanh của những đồi A1. Giữ nguyên Điện Biên không chỉ là một tỉnh mà là giữ một biểu tượng của lòng yêu nước. Ở Tây Bắc, Sơn La với diện tích hơn 14.000 km² là vùng đất của những đồi núi uốn lượn, những bản Thái bản Mông. Dù dân số chỉ hơn 1,2 triệu người, Sơn La đóng vai trò quan trọng trong quốc phòng, bảo vệ biên giới và giữ vững đa dạng văn hóa. Quảng Ninh ở vùng Đông Bắc là viên ngọc quý với vịnh Hà Long, những bến cảng nhộn nhịp và những khu kinh tế. Với diện tích hơn 6.000 km² và dân số hơn 1,3 triệu người, tỉnh này là cửa ngõ giao thương với thế giới, nơi những con tàu chở than, hàng hóa đi khắp Nam Châu. Giữ nguyên Quảng Ninh là giữ một động lực tăng trưởng cho cả miền Bắc, tương tự là Hải Phòng. Ở miền Trung, Huế đã trở thành thành phố trực thuộc trung ương từ đầu năm như một viên ngọc quý bên dòng sông Hương. Những lăng tẩm triều Nguyễn, tiếng chuông chùa Thiên Mụ và không khí trầm mặc của kinh đô xưa tạo ra một Huế không thể hòa lẫn. Giữ nguyên Huế là giữ một di sản văn hóa sống động, một trung tâm du lịch và giáo dục của cả nước. Hay như Thanh Hóa, với diện tích hơn 11.000 km² và dân số khoảng 4,7 triệu người, là vùng đất của Thành Nhà Hồ, của bãi biển Sầm Sơn, của những khu kinh tế, và Thanh Hóa là một nơi rất riêng. Nghệ An, trước khi sáp nhập, đang là tỉnh lớn nhất cả nước, diện tích hơn 16.000 km² và dân số khoảng 4 triệu người, là quê hương của Chủ tịch Hồ Chí Minh, nơi cửa lò đón gió biển và là nơi của rất nhiều những nét đặc trưng văn hóa khác. Hai tỉnh này không chỉ lớn về mặt diện tích và dân số mà còn là những trụ cột kinh tế, văn hóa của vùng Bắc Trung Bộ và là những địa phương rất riêng. Để Thanh Hóa và Nghệ An đứng vững là cách để duy trì cực tăng trưởng quan trọng cho cả đất nước. Hay Hà Tĩnh với diện tích gần 6.000 km², trải dài từ những dãy núi mờ sương ở phía Tây đến bờ biển phía Đông lộng gió, dân số khoảng 1,3 triệu người, cũng là một tỉnh sẽ được giữ nguyên. Nếu mà tính dân số Hà Tĩnh bây giờ có lẽ cũng đạt 1,4 triệu người rồi và vừa đủ để đáp ứng những tiêu chuẩn khắt khe đặt ra. Hà Tĩnh mang trong mình một sức mạnh tổng hòa từ địa lý, kinh tế, văn hóa và vai trò chiến lược, khiến việc giữ nguyên trở thành một lựa chọn hiển nhiên. Kinh tế cũng là một lý do quan trọng khiến Hà Tĩnh đứng vững. Khu kinh tế Vũng Áng là một trong những trung tâm công nghiệp lớn ở miền Trung, nơi những nhà máy mọc lên. Văn hóa lịch sử cũng là linh hồn của Hà Tĩnh và đó cũng là lý do khiến tỉnh này không thể hòa lẫn. Đây là quê hương của những danh nhân nào? Bạn có biết đó là những ai hay không? Như vậy, điều gì khiến việc sáp nhập các tỉnh trở thành một giấc mơ lớn? Trước hết, nó mở ra một không gian kinh tế rộng lớn hơn. Ở đồng bằng sông Cửu Long, những con kênh chằng chịt nối những cánh đồng lúa, thì việc hợp nhất các tỉnh và một số tỉnh xung quanh như là Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu với những tỉnh lân cận có thể tạo ra những tỉnh mới. Một tỉnh lớn như vậy đủ sức xây dựng những bến cảng hiện đại, những trang trại công nghệ cao và những khu du lịch sinh thái dọc sông nước. Người dân các tỉnh này sẽ không chỉ sống bằng lúa gạo mà còn có thể làm việc trong các nhà máy và các khu nghỉ dưỡng. Ở miền Bắc, một tỉnh mới mà gồm một phần của tỉnh Bắc Ninh hay tỉnh nào đó gồm một phần của Hải Dương hoặc tỉnh nào đó gồm một phần của Hưng Yên sẽ sôi động nơi những con đường cao tốc, những khu đô thị thông minh mọc lên giữa những cánh đồng lúa. Công việc sẽ nhiều hơn, thu nhập sẽ cao hơn và những người trẻ, có lẽ một số người không cần phải rời xa quê hương để lên thành phố tìm kiếm những cơ hội mới. Và quan trọng hơn, tiết kiệm là một từ khóa rất quan trọng. Hiện nay 63 tỉnh đồng nghĩa với 63 bộ máy hành chính, từ ủy ban, hội đồng đến các sở ban ngành. Chi phí duy trì hoạt động những cơ quan này không nhỏ, lấy đi một phần lớn ngân sách quốc gia. Khi giảm xuống còn 34 tỉnh, thành phố, số lượng văn phòng, cán bộ, chi phí họp hành, chi phí vận hành sẽ giảm đi đáng kể. Ở cấp xã, hơn 1 vạn xã hiện nay sẽ chỉ còn khoảng 3.000 đến 4.000 xã sau sáp nhập. Những xã nhỏ sẽ gộp với nhau, tạo ra những hành chính đơn vị lớn hơn, đủ sức xây dựng những trường học khang trang, bệnh viện hiện đại hay những khu chợ đầy đủ tiện nghi. Tiền tiết kiệm từ việc này có thể dùng để làm đường cao tốc, xây cầu vượt, mang điện, nước sạch đến những bản làng xa xôi. Người dân thay vì phải làm việc ở trong những cơ quan nhỏ lẻ sẽ được phục vụ bởi một chính quyền hiệu quả và tinh gọn hơn. Sáp nhập còn là cơ hội để gắn kết văn hóa và bảo vệ môi trường. Ở miền Trung, một tỉnh mới mà Quảng Trị và Quảng Bình gộp lại với nhau sẽ là nơi người dân cùng nhau gìn giữ thành cổ, động Phong Nha và những lễ hội dân gian. Một chính quyền thống nhất sẽ dễ dàng lập kế hoạch bảo tồn những bãi biển, những dòng sông, những khu rừng thay vì để chúng bị chia cắt bởi những ranh giới hành chính. An ninh và quốc phòng cũng sẽ được củng cố. Những tỉnh biên giới nếu được giữ nguyên hoặc sáp nhập một cách hợp lý sẽ trở thành những pháo đài vững chắc. Một tỉnh lớn hơn với nguồn lực tập trung có thể xây dựng những đồn biên phòng hiện đại, những con đường tuần tra xuyên núi và hệ thống thông tin liên lạc tiên tiến.
Biên giới không chỉ là nơi để bảo vệ lãnh thổ mà còn là cầu nối giao thương, văn hóa với các nước láng giềng. Một Việt Nam với những tỉnh biên giới mạnh mẽ sẽ là một Việt Nam tự tin và vững bước trên trường quốc tế. Nhưng hành trình này không phải là không có thử thách. Mỗi tỉnh là một vùng đất mới với giọng nói, món ăn, ký ức riêng. Khi một tỉnh nào đó trở thành một phần của tỉnh mới, sẽ có những người lo rằng tên tỉnh, lịch sử hay những ngôi làng sẽ bị lãng quên. Nhưng chính quyền đã cam kết rằng sáp nhập không phải là xóa bỏ. Tên của tỉnh mới có thể là sự kết hợp của những cái tên cũ từng tồn tại hoặc một cái tên mới mang hồn cốt của cả vùng. Người dân cũng có thể phải đi xa hơn để làm thủ tục hành chính khi những đơn vị nhỏ được gộp lại. Nhưng hành chính bây giờ thì cũng online hết rồi. Và đổi lại, họ sẽ có những dịch vụ tốt hơn. Bệnh viện mới, bác sĩ giỏi, trường học mới, sân chơi rộng hay một con đường nhựa thay vì đường đất bụi mù. Mọi thay đổi đều hứa hẹn sẽ minh bạch với tiếng nói của người dân được lắng nghe để không ai bị bỏ lại phía sau. Bản đồ Việt Nam sẽ mang lên mình một diện mạo mới. Đây không chỉ là câu chuyện của những đường biên ở trên giấy. Nó là câu chuyện của con người, của những giấc mơ được nối dài từ những con sông, những ngọn núi đến những bãi biển bất tận. Dù bản đồ có thay đổi, dù tên có thể thay đổi, nhưng điều không bao giờ đổi thay là khát vọng xây dựng một Việt Nam giàu mạnh hơn, nơi mỗi vùng đất, dù lớn hay nhỏ, đều có cơ hội tỏa sáng. Và dù có bao nhiêu tỉnh, bao nhiêu xã, bao nhiêu đơn vị hành chính, thì Việt Nam vẫn luôn là Việt Nam. Việt Nam không mất đi đâu cả. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.